Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh rau câu trung thu nhân thập cẩm. Lần này Hana không sử dụng khuôn liêng, mà Hana sử dụng khuôn đế rơi, khuôn ép bánh lò xo của bánh nướng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị ngâm rau câu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dành chút ít thời gian cho việc ngâm rau câu thì thành phẩm bánh sẽ ngon hơn. Để làm trứng muối, Hana sử dụng 500ml nước trái cây. Vì nước này có vị hơi chua, nên mình sẽ thêm 1 muỗng canh đường cát, 5g bột rau câu dẻo hoặc là bột rau câu giòn. Khuấy đều và để ít nhất 15 phút cho rau câu nở. Để làm phần nhân và phần vỏ thì Hana sử dụng 300ml nước. Thêm vào 18g bột rau câu giòn, 9g bột rau câu dẻo. Mình khuấy đều và để qua một bên. Cô bác, anh chị và các bạn sử dụng rau câu giòn và rau câu dẻo thì bánh sẽ ngon và nhìn đẹp hơn. Phần rau câu trang trí thì Hana sử dụng 500ml nước, 3g bột rau câu dẻo, 7g bột rau câu giòn, khuấy đều. Phần này cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Để làm nhân thập cẩm, Hana sử dụng sâm bổ lượng. Mình sẽ cho vào tô 3 lít nước, thêm vào 80g nhãn nhục. Mình cũng khuấy đều và để sang một bên. Tiếp theo, Hana sử dụng nước ấm. Cho vào nước 15g phổ tai đã rửa thật sạch và 100g táo đỏ khô. Phần này mình sẽ ngâm 10 phút, sau đó vớt ra để ráo. Phần táo đỏ thì cô bác, anh chị và các bạn mình lấy tăm xăm đều lên táo. Mình làm như vậy, một chút táo nở tròn và mình nấu sẽ ngon hơn. Còn phổ tai thì cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt khúc tùy ý. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đi nấu phần rau câu. Phần rau câu trứng Hana cho lên bếp, đun sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Phần này mình chỉ cần nấu vừa sôi, rau câu tan hoàn toàn là mình nhắc xuống. Mình đừng có để lâu quá, vì phần này có nước trái cây, nếu mà mình đun lâu, rau câu sẽ khó đặt lại. Để làm lòng đỏ trứng muối, Hana sử dụng khuôn đá bi. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy rau câu cho nguội bớt, mình hãy cho vào khuôn. Sau khi đổ đầy khuôn thì mình sẽ đậy nắp lại và dùng vật nặng đè lên để nguội. Mình làm như vậy thì những lòng đỏ trứng của mình sẽ tròn đều. Tiếp theo, Hana sẽ đi nấu phần rau câu để trang trí và một chút mình ăn kèm với sâm bổ lượng. Mình cũng khuấy đều và nấu sôi. Phần này nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua không làm. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì cho vào 50g đường cát, 1 muỗng cà phê nước vani, nấu cho đường tan. Thêm vào 100g nước cốt dừa khuấy đều và nấu cho sôi trở lại. Mình sẽ chia rau câu ra làm 3 phần. Phần rau câu trắng thì cô bác, anh chị và các bạn mình làm nhiều, vì một chút mình ăn kèm với sâm bổ lượng cũng rất là ngon. Trong một cái khuôn nhỏ khác thì Hana cho vào khoảng 100g rau câu trắng. Sau đó cho một ít siro dâu vào, mình tạo màu. Phần này mình giả làm lạp xưởng. Và phần rau câu trắng còn lại cho vào một ít màu vàng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể dùng nghệ. Phần này một chút mình cắt lát, mình sẽ giả làm mứt gừng. Rau câu trắng thì mình sẽ làm mỡ heo. Kế tiếp
mình sẽ cho vào son 800ml nước, thêm vào 50g xoài sơn, 50g bo bo. Phần này cô bác anh chị và các bạn rửa thật là sạch. Mình sẽ nấu trên bếp ở lửa vừa cho tới khi xoài sơn, bo bo gần mềm thì mình cho vào 250g củ năng cắt hạt lựu, khuấy đều, nấu thêm khoảng 5 phút nữa thì mình tắt bếp, đổ ra rổ và để ráo. Và bây giờ mình sẽ đi nấu phần sâm bổ lượng. Nhãn nhục sau khi ngâm thì mình sẽ vớt ra ngoài. Lọc nước ngâm nhãn qua khăn giấy để loại bỏ chất cặn. Cho son nước lên bếp. Cô bác anh chị và các bạn mình sẽ cho hết phần táo đỏ vào. Phần nhãn nhục thì mình cho vào 1/2 để mình lấy mùi. 1/2 nhãn còn lại một chút mình cho sau để mình ăn phần sâm bổ lượng cho nhãn được giòn. Và 50g nho khô. Đậy nắp lại, mình sẽ nấu khoảng 30 phút cho ra chất ngọt. Sau 30 phút mình sẽ thêm vào 400g đường cát hoặc đường phèn, một xíu muối, khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn. Sau khi đường tan, cho hết số nhãn nhục còn lại vào và tất cả các nguyên liệu mình đã nấu trước đó. Khuấy đều, nấu thêm 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Phần rau câu trứng muối và phần rau câu trang trí sau khi mình để nguội thì mình cho vào tủ lạnh cho tới khi đông đặc lại thì mình sẽ cho ra ngoài và để qua một bên. Phần rau câu màu vàng một chút mình giả làm mứt gừng nên Hana sẽ cắt nhỏ và cắt xéo. Rau câu trắng và rau câu màu hồng thì mình tượng trưng cho thịt và mỡ heo nên mình sẽ cắt hạt lựu nhỏ. Cắt nhỏ một ít phổ tai, phần này mình sẽ giả làm lá chanh. Và một ít cái của sâm bổ lượng. Phần nào to quá thì cô bác anh chị và các bạn dùng kéo cắt nhỏ ra. Để nấu rau câu phần vỏ và phần nhân, Hana sử dụng 1,5 lít nước sâm bổ lượng. Mình đun sôi trở lại và cho hết tô rau câu mình ngâm lúc nãy vào. Khuấy đều, nấu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 15 phút hoặc cho tới khi rau câu tan hoàn toàn. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Phần này cô bác anh chị và các bạn nhớ giữ ấm trên bếp trong khi làm. Trong một cái son nhỏ khác, Hana cho vào 1 muỗng canh nước đường bánh trung thu. Thêm vào 50g dừa non bào sợi. Mình sẽ xào ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút. Cho dừa và đường được thấm đều nhau. Phần này mình sẽ giả làm trà bông. Cô bác anh chị và các bạn không thích mình cũng có thể bỏ qua. Sau đó thêm vào 500 nước rau câu sâm bổ lượng. Khuấy đều. Và mình sẽ đi làm nhân. Cho phần nguyên liệu lúc nãy mình chuẩn bị vào. Phần rau câu cô bác anh chị và các bạn chừa lại. Một chút mình cho sau, mình đừng cho vô liền. Vì nước đang nóng,
mình cho rau câu vô, rau câu bị ra màu, phần nước này đục, nhìn nhân không được đẹp. Thêm vào 1 muỗng cà phê mè rang vang. Để làm nhân thì cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có. Nhỏ hơn khuôn làm bánh trung thu là được. Sau khi cho hỗn hợp nhân vào thì mình sẽ cho một ít rau câu. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có làm lỏng quá hoặc đặc quá. Lòng đỏ trứng trước khi cho vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng khăn giấy lau khô để tránh bị tách lớp. Mình chỉ đổ nhân vừa ngập trứng muối là được, mình đừng đổ cao quá. Một chút lòi nhân ra khỏi khuôn bánh nhìn không đẹp. Phần nhân này thì Hana làm khoảng 8 cái. Sau khi làm xong mình sẽ để cho nguội, hoặc là cho tới khi đông đặc lại hoàn toàn. Sau khi phần nhân đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ bắt son rau câu xăm bổ lượng lên bếp, đun nóng lại. Thêm vào 200g nước cốt dừa và 100g nước đường bánh trung thu. Cô bác, anh chị và các bạn mình cho thêm nước đường bánh trung thu thì phần bánh sẽ đẹp hơn và ăn bánh có hương vị ngon hơn là mình cho cà phê hoặc là cacao. Để tạo hình bánh thì Hana sử dụng khuôn nhấn lò xo. Cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng một cái hũ có thể đựng vừa cái khuôn. Nếu không vừa, mình dùng giấy chêm vào hoặc dùng bất cứ cách gì để giữ khuôn thẳng đứng là được. Để đổ rau câu không bị chảy và không có hại cho sức khỏe thì Hana sẽ cho một ít rau câu ra ngoài chén. Khuấy cho rau câu nguội hoàn toàn nhưng mà không được đông đặc lại. Sau đó sẽ cho vào khuôn và tráng đều. Thông thường, để làm rau câu bằng những khuôn nhựa hoặc là những khuôn không có chịu nhiệt độ cao, cô bác, anh chị và các bạn nhớ giữ ấm rau câu, mình đừng có đun sôi. Phần rau câu này sau khi tráng đều thì mình sẽ để khoảng 5 phút cho rau câu hơi đông đặc lại. Để tránh bị tách lớp thì Hana dùng tăm xăm đều trên mặt bánh. Phần nhân thì mình cũng lau khô và dùng tăm rạch xung quanh nhân để giúp cho nhân không bị tách lớp. Thêm một ít nước rau câu vào khuôn, sau đó cho phần nhân này vào và tiếp tục chế rau câu ngập khuôn để nguội, cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Hoặc là mình cũng có thể sử dụng khuôn liền để tạo kiểu. Cách làm thì giống như vậy. Khuôn đế liền này Hana thấy rất là thấp và hoa văn cũng không được đẹp bằng khuôn lò xo, nên Hana sử dụng khuôn lò xo. Phần này thì mình sẽ làm hơi cực một chút vì mình chỉ có một cái khuôn. Mình làm hết cái này mình mới làm tới cái khác. Tùy theo cô bác, anh chị và các bạn thấy cái nào tiện lợi thì mình làm. Vì Hana thích bài vẽ nên lâu lâu làm cái này làm cái kia. Dùng khuôn lò xo thì hoa văn rất là đẹp. Cô bác, anh chị và các bạn nếu thích, mình có thể làm giống như Hana. Nếu không thích thì mình coi giống như mình thêm một ý tưởng. Vỏ bánh thì thêm nước đường bánh trung thu rất là đẹp và có mùi thơm rất đặc biệt. Phần nhân thì dai giòn sực sực, có hương vị của sâm bổ lượng. Sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh trung thu rau câu rất là ngon và đặc biệt. Phần sâm bổ lượng còn lại thì mình sẽ kết hợp phần rau câu còn lại ăn kem. Với những gì Hana chia sẻ, hy vọng giúp ích cho cô bác, anh chị và các bạn thêm nhiều ý tưởng cho mùa trung thu năm nay. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món chay mặn và mẹo nấu ăn trên kênh Món Ngon cùng Hana Phùng vào thứ Ba và món xôi chè bánh rau câu
trên kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.